Để lừa sạch tiền của cả giới tu tiên, ta đã lôi sư Tôn gia làm người bảo chứng, tổ chức đại hội chính đạo ngay tại Thiên Lăng Tông, mời tất cả tông môn đến nghe ta nổ một trận. Chị à, Vương Màn Thầu đúng là một kẻ đại bịp. Tổ chức cái đại hội này chắc chắn chẳng có ý đồ gì tốt đẹp đâu. Ta biết chứ. Ở đại hội này, ta đã ngửi thấy mùi tiền rồi. Vương Màn Thầu chắc chắn định kiếm một mớ to đây. Ý chị là hắn lại định lừa chúng ta sao? Thế thì chúng ta còn đến đây làm gì nữa? Hi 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 hi. Tất nhiên là bọ ngựa bắt ve, chim sẻ trực sẵn rồi. Đợi Vương Màn Thầu kiếm được tiền, lão nương sẽ cho hắn một gậy, rồi cướp sạch tiền của hắn. Ha ha ha. Lão Mộ, tại sao ngươi lại khuyên ta đồng ý cho Vương Màn Thầu tổ chức đại hội? Chẳng phải là làm loạn sao? Tông chủ, trong mấy tập trước, tên tu sĩ ma đạo Đồng An An ám sát Vương Màn Thầu, đã trốn thoát khỏi tông môn. Điều này nói lên điều gì? Có thể trốn khỏi Thiên Lang Tông của ta, chứng tỏ trong tông môn vẫn còn nội gián ma đạo tiếp ứng cho hắn. Đúng vậy. Thế nên ta muốn lợi dụng đại hội lần này để tóm gọn tất cả nội gián ma đạo trong tông môn. Đồng An An căm thù Vương Màn Thầu tận xương tủy. Ông muốn mượn việc Vương Màn Thầu lộ diện để dụ Đồng An An ra, rồi thuận nước đẩy thuyền đào tận gốc lũ nội gián. Tông chủ anh minh, vậy sự an toàn của Vương Màn Thầu làm sao đảm bảo đây? Tông chủ yên tâm, ta đã răng sẵn Thiên La Địa Võng, bảo đệ tử dưới trướng ghi nhớ diện mạo của Đồng An An rồi. Chỉ cần Đồng An An dám xuất hiện, hắn đừng hòng gây ra chuyện gì. Tuy nhiên, điều mà không ai ngờ tới chính là Đồng An An đã giả gái để lặn vào hiện trường. Ta bảo tụi bay tìm cho ta cái áo choàng đen, kết quả lại đưa cho ta bộ váy hồng cánh sen này à? Đầu óc tụi bay có vấn đề à? Đàn chủ, thuộc hạ thấy cũng đẹp mà. Thôi bỏ đi, quan trọng là phải hạ gục Vương Màn Thầu. Vương Lão Lục, người tập hợp nhiều người thế này rốt cuộc là muốn làm gì? Lát nữa là người biết ngay thôi. Thưa các huynh đệ chính đạo, cảm ơn mọi người đã bớt chút thời gian đến dự. Không nói nhiều nữa, mục đích mời mọi người đến hôm nay là vì tôi đã phát triển một sản phẩm giúp ích cho giới tu tiên. Nó sẽ thay đổi hoàn toàn cục diện giới tu tiên, đại diện cho hạnh phúc và tương lai của tất cả mọi người. Thấy chưa, cái trò moi tiền mà hắn nói nghe văn thơ chưa kìa. Da mặt phải dày cỡ nào mới nói được như vậy chứ? Quá vô liêm sỉ. Đúng là nỗi sỉ nhục của chính đạo chúng ta. Đệ có ngốc không hả? Da mặt sao quan trọng bằng việc kiếm tiền được? Không nghe ra là lão nương đang khen hắn à? Vương Màn Thầu, rốt cuộc sản phẩm ngươi nói là cái gì? Mọi người đừng vội, hãy nhìn vào đây. 124 năm trước, đại chiến chính ma ở núi Lang Yên, chính đạo có 1.300 người đã ra đi. 113 năm trước, Hồ Thái Hư, chính đạo có 824 người ra đi à. 108 năm trước, Nam Hải, chính đạo có 3.008 người ra đi. 96 năm trước, từng con số mất mát đau thương được đọc lên, khiến lòng tất cả tu sĩ chính đạo tại hiện trường chịu nặng, bắt đầu nghiêm túc xem trọng đại hội lần này. Chư vị, những liệt sĩ này vì bảo vệ chính đạo mà đã hiến dâng mạng sống của mình. Họ là người thân, là bạn hiền của mọi người, nhưng giờ đây chỉ còn lại những con số đầy vết thương. Có ai còn nhớ họ không? Không. Chúng ta nhớ chứ, họ là anh hùng chính đạo, là những người vĩ đại nhất. Vậy ông có gọi được tên của những liệt sĩ này không? Tôi xin lỗi. Vị đạo hữu mặc đồ hồng kia, mời cô nói xem, cô nhớ được tên của bao nhiêu liệt sĩ? Bộ đồ hồng của ta nổi bần bật thế sao? Vừa gọi đã chúng ta rồi. Nào, vị quý cô này không cần căng thẳng. Cô chỉ cần trả lời thật lòng là nhớ được bao nhiêu cái tên liệt sĩ thôi. Kế trời, không nhớ. Không nhớ cũng không cần áy náy, vì tôi tin chắc ở đây chẳng ai nhớ nổi đâu. Nhưng liệu như thế có công bằng không? Nghe thấy lời này, rất nhiều người đã hổ thẹn cúi đầu. Thật không công bằng. Nhưng điều bất công hơn còn ở phía sau cơ. Những liệt sĩ này khi còn sống có thể che chở cho người nhà, đảm bảo cuộc sống cho gia đình họ. Nhưng sau khi họ qua đời thì sao? Cuộc sống của người thân họ sẽ ra sao? Vị đạo hữu áo hồng kia, cô biết không? Cái miệng nó, lại hỏi ta làm gì nữa? Tôi không biết. Đúng vậy, cô không biết. Rất nhiều người cũng không biết, nhưng tôi thì biết. Các vị nghe này, theo tôi tìm hiểu, người nhà liệt sĩ khi không còn sự che chở, có cha mẹ bị tông môn xua đuổi, bị ma đạo tìm đến báo thù, có người vợ liệt sĩ nhan sắc mặn mà thì bị sư huynh sư đệ cưỡng ép chiếm đoạt. Có những đứa con của liệt sĩ mới vài tuổi đầu, không có nguồn thu nhập, chỉ có thể chết đói ngay trên phố. Thật đáng thương quá. Thật quá đáng mà. Đây là tông môn nào mà lại làm ra những chuyện táng tận lương tâm như vậy? Ngoài ra, những gì tôi nói cũng chỉ là bề nổi của tảng băng chìm thôi. Còn có những gia quyến liệt sĩ sống còn thê thảm hơn nữa. Vương Màn Thầu, ngươi muốn đòi lại công bằng cho những liệt sĩ này sao? Sai rồi, tôi là muốn hỏi các vị có gia đình không? Câu hỏi này vừa thốt ra, cả trường đầu bỗng chốc im phăng phắc. Đúng vậy, chúng ta cũng có gia đình mà. Chẳng lẽ sau khi chúng ta ra đi, người nhà cũng sẽ gặp phải những chuyện này? Vị đạo hữu áo hồng kia, cô có người nhà không?
Có ư, vậy giả sử cô không may hy sinh vì chính đạo, cô có chắc người thân của mình có thể sống hạnh phúc không? Ta miệng nó là người của ma đạo đấy. Không thể đảm bảo, đúng chứ? Tôi tin rằng nhiều người ở đây cũng không thể đảm bảo được. Nhưng tôi có thể đảm bảo cho người thân các vị một cuộc sống ấm êm. Ngươi có thể đảm bảo? Ý ngươi là sao? Nếu chẳng may có ai đó hy sinh, Vương Màn Thầu tôi sẽ cấp cho gia đình người đó 10 vạn linh thạch để trang trải cuộc sống. Cái gì? 10 vạn linh thạch? Không đúng, chẳng phải ngươi đến đây để moi tiền sao? Sao giờ lại thành đi phát tiền rồi? 10 vạn không đủ thì 20 vạn nhé. Vẫn chưa đủ vậy thì 200 vạn linh thạch thì sao? Đùa gì thế? 200 vạn linh thạch à? Ngay cả một cao thủ Nguyên Anh kỳ cũng chưa chắc lấy ra nổi 200 vạn đâu. Ngươi nổ hơi quá đà rồi đấy. Nào, vị đạo hữu áo hồng kia, 200 vạn có đủ cho người nhà cô sống không? Đủ rồi. Đủ là tốt rồi. Từ nay về sau, các tu sĩ chính đạo chúng ta không bao giờ phải lo lắng về cuộc sống của người thân nữa. Vương Màn Thầu, ngươi nói thật chứ? Vương Màn Thầu, ta nói được làm được. Đây chính là sản phẩm mà tôi bán hôm nay. Bảo hiểm tử tuất bất ngờ. Bảo hiểm tử tuất bất ngờ. Một gói bảo hiểm giá 5.000 linh thạch. Người mua có thể ghi rõ ai là người thụ hưởng. Trong vòng 5 năm, nếu người mua chẳng may đăng xuất, người thụ hưởng có thể cầm tờ bảo hiểm này đến tìm tôi để nhận 10 vạn linh thạch. Bỏ ra 5.000 linh thạch mua một gói bảo hiểm mà được bồi thường gấp 20 lần. Đúng thế, thậm chí các vị có thể mua 10 gói. Như vậy mức bồi thường sẽ là 100 vạn linh thạch. Nghe xong những lời này, hiện trường bắt đầu bàn tán xôn xao. Lợi hại thật, đúng là tay không bắt giặc. Thủ đoạn moi tiền cao tay thật đấy. Cái đầu của hắn đúng là quá đỉnh luôn. Chị ơi, để một gấp 20 không phải là lỗ vốn sao? Sao ta lại có thằng em ngốc như đệ nhỉ? Đệ tưởng tu tiên mà dễ hẹo vậy sao? Đám người này bây giờ đang rất quan tâm, là vì ngay từ đầu Vương Màn Thầu đã liên tục tạo ra cảm giác khủng hoảng. Và lại, chỉ cần cái bảo hiểm này của hắn còn bán được thì hắn sẽ thu về nguồn vốn liên tục không ngừng. Đền ra một ít thì có thấm tháp gì đâu. Miệng nó, ta không chịu nổi cảnh Vương Màn Thầu lừa tiền thế này. Phải làm cho hắn bẽ mặt mới được. Vương Màn Thầu, bọn ta mua bảo hiểm này rồi. Lỡ đến lúc đó người quỵt tiền không đền thì sao? Vị đạo hữu áo hồng này hỏi hay lắm. Đã có sư tôn tôi, tông chủ Thiên Lang Tông Trần Thiên Nguyên bảo chứng, nếu tôi mà không đền thì ông ấy sẽ là người đầu tiên xử đẹp tôi. Uy tín của Trần tông chủ thì chúng ta có thể tin tưởng được. Vậy nếu có kẻ làm giả bảo hiểm để lừa tiền thì ngươi có bao nhiêu tiền để mà bị lừa đây? Hỏi hay lắm, lại một câu hỏi rất hay. Miệng nó, ta thành kẻ tung hứng cho hắn luôn rồi à? Các vị nhìn xem. Đạo Linh Ngọc, đây chính là vô giá chi bảo. Đạo Linh Ngọc sao? Cái thằng phá gia chi tử này, hắn dám dùng đạo Linh Ngọc để luyện hóa thành cái con dấu rách này à? Sao hắn lại lãng phí như thế chứ? Chị ơi, đến đạo Linh Ngọc của hắn mà chị cũng muốn cướp sao? Câm miệng, nghe cho kỹ kìa. Thưa các vị, hơi thở của con dấu đóng bằng đạo Linh Ngọc là độc nhất vô nhị. Tuyệt đối không ai có thể làm giả để lừa bảo hiểm thành công được. Đã dám dùng đạo Linh Ngọc làm con dấu, tôi tin rằng hắn không phải vì muốn lừa 5.000 linh thạch của tôi đâu. Đúng thế, lại còn có tông chủ Thiên Lang Tông bảo chứng nữa. Tôi tin tưởng Vương Màn Thầu. Chư vị, 5.000 linh thạch đối với mọi người cũng chỉ là một bữa ăn thôi, mà lại có thể mua được một sự bảo đảm cho người thân. Hà cớ gì mà không làm chứ? Nói hay lắm, một bữa ăn đổi lấy sự bảo đảm cho gia đình. Tôi mua một gói. Tôi nữa, bán cho tôi 2 gói. Dưới sự dẫn dắt của chim mồi, mọi người bắt đầu đua nhau mua bảo hiểm. Cuối cùng, gã này đã bán được hơn 2.000 gói bảo hiểm. Hơn 2.000 gói bảo hiểm ư? Đây là hơn 1.000 vạn linh thạch đấy. Một cái gáy thật là mỡ màng làm sao? Cứ đập một gậy xuống thế này là toàn bộ tiền sẽ thuộc về ta. Ha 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 ha.